Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm một món bánh hấp rất là ngon, với lớp vỏ bên ngoài vừa dai dai giòn giòn để nguội không bị cứng. Đặc biệt phần nhân bên trong cũng rất là giòn, kết hợp lại sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị mới lạ mà chưa có ai chia sẻ. Trước tiên để chuẩn bị phần nhân, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng củ cải trắng khoảng 300g. Sau khi rửa thật sạch, gọt vỏ, mình sẽ đem đi cắt sợi. Đun sôi khoảng 1 lít nước. Sau khi nước sôi thì cho vào 1/2 muỗng cà phê muối và cho hết phần củ cải trắng lúc nãy vào. Mình sẽ trần củ cải trong nước sôi khoảng 2 phút. Sau 2 phút thì mình sẽ vớt củ cải ra ngoài thau nước lạnh và để cho nguội bớt. Sau đó vắt bớt nước trong củ cải và cắt nhỏ củ cải ra. Hoặc là cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể thay củ cải bằng củ sắn, mình không cần phải trụng nước sôi. 15g nấm mèo sau khi rửa sạch ngâm nở thì cũng đem đi cắt nhỏ. Nấm đông cô thì Hana sử dụng 10g, mình cũng rửa thật sạch, ngâm nước ấm cho nở và cũng cắt nhỏ ra. Cà rốt thì mình dùng 100g. Tôm khô thì mình dùng 30g. Sau khi rửa thật sạch để ráo, mình không cần phải ngâm mềm. Bắt cái chảo lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Lúc này mình cho hết phần tôm khô lúc nãy vào, xào cho tới khi tôm thơm. Nếu mà cô bác, anh chị và các bạn mình ngâm thì tôm sẽ bị mất mùi vị, ăn không ngon. Khi tôm đã có mùi thơm thì cho ra ngoài chén và để cho nguội bớt. Tiếp tục cho hết phần nấm mèo vào, xào khoảng 2 phút. Mình làm như vậy để khử mùi hôi của nấm. Sau 2 phút cho hết phần nấm đông cô vào, đảo thêm 1 phút nữa thì mình tắt bếp. Tôm khô bây giờ đã nguội bớt, mình sẽ cho vào cối và đem đi xay nhuyễn. Các nguyên liệu đã chuẩn bị xong, bây giờ mình sẽ xào nhân. Đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng mình cũng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm, cho lần lượt củ cà rốt, củ sắn hoặc là củ cải trắng vào, xào thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, mình cho tất cả các nguyên liệu đã chuẩn bị trước đó vào, trộn đều lên. Gia vị nêm vào gồm có 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, đảo đều cho thấm hết gia vị. Khi nhân thấm đều gia vị thì mình thêm vào một ít tiêu xay
Sau đó trộn đều lên, tắt bếp và để nhân thật nguội trước khi gói bánh. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột, cho vào son 335ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều, đậy nắp lại và nấu cho nước thật là sôi. Khi nước đã sôi bùng lên thì mình tắt bếp. Phần bột hôm nay Hana sẽ sử dụng 150g bột tàn mì và 50g bột năng. Phần này cô bác, anh chị và các bạn cho vào ngay khi nước vừa sôi nha, mình đừng có để nước nguội. Sau đó dùng đũa hoặc là dùng cây cán bột giống như Hana đang làm, trộn đều phần bột này lên. Và đậy bột lại để khoảng 5-10 phút cho bột nở. Sau khoảng 5 phút, mình tiếp tục cho vào 50g bột năng và trộn đều. Lúc này bột vẫn còn nóng, nếu cô bác, anh chị và các bạn không chịu được nóng, mình có thể dùng cái phới dẹp để mình trộn bột. Cho bột ra bàn và nhồi thành một khối. Khi bột đã thành một khối, lúc này mình cho vào một muỗng canh dầu hành hoặc là dầu ăn. Tiếp tục nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Lấy một ít bột ra bàn, nhồi sơ lại cho bột được dẻo mịn hơn. Sau đó lăn thành hình trụ dài có đường kính khoảng 2cm và chia bột thành 15g trên một viên. Phần bột nào chưa làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô, khó tạo hình. Sau đó lấy từng viên bột ra, ấn dẹp và cán thành hình tròn có đường kính khoảng 8cm, bọc nhân và gói lại. Để tạo hình bánh luôn đều và đẹp thì khi cô bác, anh chị và các bạn gấp bánh xong, mình nhấn ở chánh giữa trước, sau đó gấp nếp từ ngoài vào, mỗi bên mình gấp khoảng 3 lần là được. Khi tạo nếp xong thì mình gấp mép từ phía trên xuống một xíu để một chút mình hấp bánh không bị bung. Và tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Trước khi tạo hình bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên hấp 7 phút là bánh chín. Sau 7 phút mình sẽ tắt bếp, quét một ít dầu ăn lên mặt bánh để bánh luôn được mềm mại. Bánh này khi ăn, cô bác, anh chị và các bạn có thể kết hợp thêm một ít nước tương loại nhạt và một ít tương ớt. Nếu có thêm một ít mè rang vàng thì rất là ngon. Vỏ bánh bên ngoài thì dai dai giòn giòn. Phần nhân củ cải hoặc củ sắn thì cũng rất là giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ cho Hana xin một like, một bình luận và một đăng ký nhé. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.